Kho sách nói sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn phần 2 của chương 5, phòng chữa các chứng bệnh cùng phát sinh theo bệnh tiểu đường. 141. Khi có triệu chứng tiểu đường ở chân thì xử lý thế nào? Căn cứ vào nguyên nhân phát bệnh và các nhân tố dễ gây viêm nhiễm tiểu đường ở chân để đề ra biện pháp phòng ngừa cho thích hợp nhằm giảm thiểu tối đa các khả năng phát sinh biến chứng, khi đó phải tích cực chữa trị. 1. Tích cực chữa trị bệnh tiểu đường. Có thể nói, nếu ổn định được bệnh tiểu đường ở mức bình thường hoặc gần bình thường, đó là cách phòng chống biến chứng chân tích cực nhất. 2. Sử dụng thuốc kháng sinh một cách thỏa đáng để khống chế viêm nhiễm. 3. Tránh để chân phải chịu phụ tải nặng, tạo khả năng hồi phục. 4. Sử dụng các loại thuốc chống đông kết như diphenhydramine, aspirin để phòng tắc mạch máu nhỏ, cũng có thể tiêm tĩnh mạch bằng thuốc Dietran nhằm cải thiện vi tuần hoàn ở chân, giảm bớt hiện tượng thiếu máu ở chân. 5. Khi xảy ra hoại thư, các phương pháp chữa trị bảo thủ tỏ ra bất lực, đánh giá hoại tử có thể uy hiếp đến an toàn tính mạng, thì phải quyết định cắt bỏ một phần, cố gắng giảm nhỏ diện tích cắt bỏ để tạo điều kiện sau này lắp chân giả cho dễ. 142. Chữa trị đối với bệnh biến chứng tiểu đường ở tay. Cho đến nay, người ta chưa tìm ra cách chữa trị đặc hiệu nào đối với biến chứng tiểu đường ở tay. Cách làm chủ yếu vẫn là tích cực khống chế hàm lượng đường trong máu. Nếu như duy trì được mức đường huyết ổn định lâu dài sẽ rất có lợi cho việc hồi phục biến chứng ở tay. Bệnh nhân bị biến chứng tay do tiểu đường hàng ngày nên uống thuốc đông y có tác dụng hoạt huyết chống tích tụ máu, giúp hông nóng và lưu thông khí huyết. Nếu xuất hiện triệu chứng ngón tay run rẩy co quắp thì nên phẫu thuật giãn gân cốt, hỗ trợ cho việc hồi phục khả năng hoạt động của khớp tay. 143. Khi xảy ra tăng sinh võng mạc, thì làm thế nào để khống chế sự phát triển của biến chứng mạch máu nhỏ? Hãy phát hiện thấy biến chứng tăng sinh võng mạc mang tính tiểu đường thì trước hết hãy khống chế tốt bệnh tiểu đường, hạ nồng độ đường huyết xuống mức bình thường hoặc gần bình thường. Đó là biện pháp nhằm làm chậm điều chỉnh biến chứng mạch máu nhỏ. Thứ hai là áp dụng biện pháp chữa trị tia laser đối với võng mạc, trực tiếp phong tỏa tạo mạch máu mới, u bướu mạch máu, chảy máu dịch kính, ngăn chặn mọng nước võng mạc, không để ảnh hưởng tới công năng của điểm vàng trên võng mạc. Ngoài ra cũng cần uống thêm thuốc phối hợp nhằm chống tắc mạch máu như diphenhydramine và aspirin. 144. Làm thế nào để phòng chữa biến chứng võng mạc do tiểu đường? Vấn đề cốt lõi trong phòng chữa biến chứng võng mạc do tiểu đường là khống chế bệnh tiểu đường một cách ổn định lâu dài. Người bệnh căn cứ vào bệnh tình của mình, kết hợp chỉ dẫn của thầy thuốc, trên cơ sở làm chủ chế độ ăn uống thì chọn dùng các loại thuốc hạ đường máu để uống và chữa trị insulin cho phù hợp. Với mục đích duy trì nồng độ đường ở mức bình thường hoặc gần bình thường trong thời gian dài, thông qua đó phòng chống hoặc giảm thiểu biến chứng bệnh tiểu đường trên võng mạc. Điểm cần nhấn mạnh ở đây là cần sớm phát hiện, sớm chữa trị các biến chứng tiểu đường xuất hiện trên võng mạc. Ngay cả không thấy các triệu chứng gì ở mắt thì người bệnh tiểu đường vẫn phải thường xuyên đi kiểm tra mắt để phát hiện sớm nhất các diễn biến bất thường. Một khi nó xảy ra thì phải tích cực chữa trị thông qua việc khống chế hàm lượng đường huyết, đồng thời khống chế huyết áp không cho nó tăng cao. Nếu huyết áp tăng cao sẽ thúc đẩy việc phát sinh và phát triển của biến chứng võng mạc. Về mặt dùng thuốc chữa trị phối hợp thì có thể dùng các loại thuốc hoạt huyết chống tụ máu đông y như đan sâm hoặc thuốc tây như diphenhydramine và aspirin. Nếu xảy ra tăng sinh võng mạc thì phải chữa trị bằng phương pháp tia laser để giữ gìn thị lực. 145. Làm gì để bảo vệ cặp mắt của bệnh nhân tiểu đường? Ngày càng nhiều bệnh nhân tiểu đường biến chứng võng mạc dẫn đến mù lòa. Hiện tượng này trở thành một trong những yếu tố chính gây ra tàn phế cho người tiểu đường. Do đó, vấn đề bảo vệ đôi mắt cho người tiểu đường được đặt ra hết sức cấp thiết. Bản thân bệnh nhân và gia đình cũng như bác sĩ hộ lý đều cần hết sức coi trọng, cụ thể gồm các mặt sau. 1. Biến chứng mắt là triệu chứng thường gặp ở bệnh nhân tiểu đường, nó ảnh hưởng nghiêm trọng tới thị lực, thậm chí dẫn đến mù lòa. 2. Rất nhiều trường hợp khi chưa xuất hiện triệu chứng gì ở mắt hoặc suy giảm thị lực, nhưng biến chứng đã xảy ra. Do vậy, việc phát hiện sớm, chữa trị sớm, tích cực phòng tránh và làm chậm xảy ra biến chứng, ít nhất kiềm hãm biến chứng phát triển, đó là con đường giảm tỷ lệ mù lòa cho bệnh nhân tiểu đường. Khi đã xác định mắc bệnh tiểu đường, cần định kỳ đi kiểm tra mắt, ít nhất mỗi năm một lần. 3. Khi phát hiện thấy triệu chứng ở mắt mà không thể giải thích bằng nguyên nhân bệnh tật khác, nhất là có biểu hiện tăng nhãn áp, thị lực giảm sút, thì không những phải đến bác sĩ nhãn khoa kiểm tra chữa trị, mà còn phải đi tìm bác sĩ nội tiết để xác định có bị bệnh tiểu đường hay không. 4. Khi xác định võng mạc bị biến chứng thì phải đi kiểm tra và xử lý theo ý kiến của bác sĩ nhãn khoa. Nếu cần thì áp dụng phương pháp tia laser và mổ cắt thủy tinh thể để bảo vệ mắt. 146. Cách phòng chữa tiểu đường cho người già. Nguyên tắc chung về chữa trị tiểu đường cho người già vẫn giống như đối với bệnh nhân tiểu đường khác. Chủ yếu vẫn là khống chế nồng độ đường huyết, không để xảy ra hỗn loạn trong chuyển hóa đường,
mỡ, protein, bảo đảm mức dinh dưỡng, kết hợp rèn luyện tăng cường thể chất, tích cực phòng chống các chứng bệnh cùng phát sinh theo tiểu đường, nói chung là duy trì được thể trạng bình thường, đảm bảo khả năng làm việc và kéo dài tuổi thọ. Kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn ngay sau đây 3 biện pháp cụ thể để phòng chữa bệnh tiểu đường cho người già. 1. Kiên trì rèn luyện sức khỏe. Khống chế ăn uống một cách thỏa đáng. Người già nếu tích cực tham gia rèn luyện thể lực, tăng cường thể chất, bảo đảm cho tay chân hoạt bát, chống thừa mỡ dẫn đến béo phì, đó là lối sống thích hợp cho tuổi già. Tuy nhiên, vận động không được quá mạnh quá sức, chỉ nên áp dụng các hình thức nhẹ nhàng như đi bách bộ, tập môn thái cực quyền, đạp xe đạp tại chỗ, cần bố trí thời gian vận động nhất định với lượng vận động thích hợp sẽ có tác dụng tăng cường tuần hoàn máu, chống béo phì. Mặt khác, khống chế lượng calo hấp thụ trong ngày qua chế độ ăn uống hợp lý. Nói chung, nên ăn uống thanh đạm, chọn các loại thức ăn dễ tiêu hóa dễ hấp thụ, nhiều xơ sợi như rau xanh hoa quả, hạn chế các loại thức ăn cao protein như lòng đỏ trứng, tiêm cật nội tạng động vật. 2. Chữa trị bằng thuốc đông Tây y. Chỉ đơn thuần dựa vào vận động cơ thể và khống chế ăn uống thì không thể khống chế đường huyết trong phạm vi thích hợp, mà phải phối hợp bằng thuốc đông Tây y. Về đông y thì uống các bài thuốc có tác dụng ích khí dưỡng âm, kiện tỳ bổ thận, hoạt huyết chống ngưng tụ. Về Tây y thì uống thuốc hạ đường huyết. Riêng đối với người già, việc chọn thuốc hạ đường huyết cần chú ý đến đặc điểm yếu gan, yếu thận, nghĩa là thuốc thuộc loại hòa diệu, phản ứng chậm, ví dụ như diamiron, tansibin. Ngoài ra, thuốc hạ đường dạng biwanilic rất dễ gây nhiễm độc axit lactic nên tránh dùng cho bệnh nhân cao tuổi. 3. Phòng chữa các chứng bệnh cùng phát sinh. Mối đe dọa lớn nhất đối với bệnh nhân tiểu đường cao tuổi chính là các chứng bệnh cùng phát sinh theo tiểu đường. Những bệnh này còn đáng sợ hơn bản thân bệnh tiểu đường. Như vậy, chữa trị những chứng bệnh cùng phát sinh này đóng một vai trò rất quan trọng. Ngày nay, giới y học hô hào phát hiện thật sớm bệnh tiểu đường, sau đó tích cực khống chế quá trình chuyển hóa đường, mỡ, protein ở mức bình thường. Đó là cách hồi phục các biến chứng như đau đớn, tê buốt. Bản thân người bệnh cần phối hợp chặt chẽ với thầy thuốc, chữa trị ngay từ đầu các chứng bệnh cùng phát sinh song song với chữa trị bệnh tiểu đường, nhằm duy trì tình trạng sức khỏe bình thường, duy trì khả năng sinh hoạt ổn định cho bệnh nhân tuổi già, góp phần kéo dài tuổi thọ cho Tibin. Vì sản phẩm sau khi chuyển hóa của thuốc này, đại bộ phận được thải ra ngoài qua đường phân và chỉ có 5% là đi qua thận thôi. Khả năng bị tích tụ lại trong cơ thể là rất nhỏ nên không đe dọa gây ra tụt đường huyết. Khi cho bệnh nhân tiểu đường cao tuổi uống thuốc hạ đường huyết, còn phải xem xét đến ảnh hưởng qua lại khi cùng sử dụng với các loại thuốc khác. Vì một vài loại thuốc đó rất có thể làm tăng cường thêm tác dụng của thuốc hạ đường huyết. Ngược lại, một số thuốc khác lại làm giảm tác dụng của thuốc hạ đường huyết. Những vấn đề này đều phải tính đến vào trong liều lượng sử dụng. Một vấn đề đáng chú ý nữa là thành phần chlorasulfur probiluria trong sulfoniluria rất dễ gây ra triệu chứng tụt đường huyết và gây tổn hại cho gan, làm phát sinh chứng hoàng đẳng. Nói chung, đối với người bệnh tiểu đường cao tuổi nên kiêng dùng chlorasulfur probiluria. Đối với bệnh nhân tiểu đường kèm theo bệnh thận và đái albumin cũng nên kiêng dùng thuốc hạ đường biwanilic. 148. Khi bệnh nhân tiểu đường cao tuổi uống insulin để chữa bệnh thì nên chú ý những điểm nào? Những tiêu chí cần chữa trị bằng insulin đối với bệnh nhân tiểu đường cao tuổi cũng giống như bệnh nhân tiểu đường nói chung. Nhưng khi bệnh nhân tiểu đường cao tuổi sử dụng insulin còn cần chú ý thêm những vấn đề sau. 1. Nếu nhận định rằng bệnh nhân tiểu đường cao tuổi thuộc dạng phụ thuộc insulin, cần thiết phải dùng insulin thì nên kịp thời sử dụng chớ để lỡ thời cơ. Không ứng phó được với bệnh tình, có thể vì chậm mà xảy ra nhiễm độc toan ceton hoặc gây hôn mê, hoặc do tăng áp lực thẩm thấu gây hôn mê. 2. Khi sử dụng insulin chú ý không vận dụng liều lượng quá lớn mà phải điều chỉnh kịp thời theo hàm lượng đường máu. 3. Phòng ngừa do sử dụng insulin quá liều lượng gây ra tụt đường huyết. Nếu người già bị tụt đường huyết có thể dẫn đến hậu quả nhồi máu cơ tim và tử vong, cần đặc biệt chú ý. 149. Bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi sử dụng insulin như thế nào? Kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn những vấn đề cần chú ý đối với bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi khi sử dụng insulin. Tuyệt đại đa số bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi thuộc dạng phụ thuộc insulin nên chữa trị bằng insulin được coi là phương pháp chủ yếu. Nói chung, không được dừng lại nửa chừng mà phải theo đuổi suốt đời. Nếu dừng thuốc giữa chừng hoặc giảm liều lượng một cách bất hợp lý thì hay xảy ra nhiễm độc toan ceton, đe dọa đến tính mạng. Khi chữa trị bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi bằng insulin thì phải chú ý đến đặc điểm của bệnh tiểu đường ở bệnh nhân nhỏ tuổi, cụ thể là những điểm dưới đây. 1. Giai đoạn chữa trị đầu tiên nên sử dụng loại thuốc phát huy hiệu quả thời gian ngắn, mỗi ngày 4 lần nhằm khống chế hàm lượng đường huyết ở mức bình thường hoặc gần bình thường. Liều lượng ban đầu có thể tính toán theo công thức sau. Liều lượng mỗi ngày bằng 0,25 trừ 0,5 đơn vị
nhân cho trọng lượng cơ thể tính bằng kg. Ví dụ, đối với bệnh nhân trọng lượng cơ thể là 20 kg, thì lượng sử dụng mỗi ngày là 0,25 trừ 0,5 nhân cho 20 bằng 5 trừ 10 đơn vị. Sau khi dùng một thời gian thấy bệnh tình có chiều hướng ổn định, thì kịp thời theo dõi hàm lượng đường trong máu và trong nước tiểu, để giảm bớt liều lượng một cách thỏa đáng, nhằm tránh xảy ra tụt đường máu. Việc tăng giảm liều lượng phải chấp hành theo nguyên tắc từ từ từng bước, tránh gây ra sự dao động quá lớn. Sau khi liều lượng cần dùng đã được khẳng định, thì có thể chuyển sang loại thuốc có thời gian tác dụng trung bình, mỗi ngày uống 2 lần vào buổi sáng và buổi tối, trong đó liều lượng buổi sáng lớn hơn buổi tối một ít, đề phòng tụt đường huyết về đêm. Khi liều lượng insulin sử dụng quá lớn hoặc hàm lượng đường huyết dao động quá nhiều, thì nên dùng thêm thuốc hạ đường dạng biguanilide, ví dụ Trantangline, để điều trị phối hợp. Nói chung không nên sử dụng thuốc hạ đường dạng sulfonylurea. 2. Nếu tình hình bệnh tiểu đường ở bệnh nhân nhỏ tuổi nghiêm trọng, tính dao động thất thường, thì khi dùng insulin phải căn cứ vào tình trạng bệnh cụ thể và diễn biến của nó, biểu hiện qua dao động của hàm lượng đường máu để điều chỉnh. Khi điều chỉnh, cần xem xét cả chế độ ăn uống và tình trạng sức khỏe cũng như các bệnh tật cùng phát sinh khác. 3. Bệnh nhân nhỏ tuổi đang nằm trong thời kỳ trưởng thành, nên việc khống chế bệnh nhân tiểu đường tốt hay xấu trực tiếp ảnh hưởng tới tình hình phát dục của các cháu. Vì vậy, cần áp dụng các biện pháp tích cực và hữu hiệu nhất, cố gắng tối đa khống chế bệnh tình. Tuổi đời các cháu càng tăng thì chiều cao cân nặng cũng tăng theo, nghĩa là liều lượng insulin cũng phải tăng tương ứng. Tuy nhiên, nếu yếu tố quyết định tăng liều lượng chính là hàm lượng đường huyết, không thể tăng một cách thiếu cân nhắc hoặc tăng quá lớn gây ra triệu chứng hạ đường huyết. 4. Sau khi bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi bước sang tuổi dậy thì, các kích thích tố tiết ra bị thay đổi nên bệnh tình có thể trở nên dao động bất thường hơn. Trong giai đoạn này, bác sĩ và các bậc cha mẹ cần chú ý làm công tác tư tưởng và tuyên truyền vệ sinh cho các em. Mặt khác cũng cần tăng cường quản lý nhằm ổn định tình hình bệnh tật. 150. Ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường sẽ phát triển đến đâu? Tiên lượng ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường và kết quả chữa trị giai đoạn tiếp sau phụ thuộc rất nhiều vào tuổi tác của bệnh nhân. Nếu bệnh nhân tiểu đường còn ít tuổi bị nhiễm toan ceton được phát hiện sớm và tích cực cấp cứu thì tiên lượng vẫn tốt. Nhưng khi xảy ra với bệnh nhân cao tuổi thì do thể lực kém, rất dễ phát sinh thêm các triệu chứng kèm theo như bệnh tim, não, thận, nên tiên lượng nói chung rất xấu. Tuy nhiên, nếu phát hiện sớm tích cực cấp cứu thì tỷ lệ... Quý thính giả thân mến, Kho Sách Nói thực hiện quyển sách này dưới sự yểm trợ của một nhà hảo tâm. Ngày nay, trong thế giới đua chen, cõi hồng trần mù mịt, một nhà hảo tâm như vậy thật sự rất khó tìm. Kho Sách Nói đang đứng trước bờ vực khó khăn, cố gắng duy trì, mỗi tháng thực hiện thêm chỉ vài quyển sách mới để phục vụ cộng đồng. Giá mà mọi người hiểu được chân lý, một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao. Giá mà ai cũng hiểu được đoàn kết là sức mạnh, mỗi người chỉ cần yểm trợ một phần nhỏ thôi thì góp nhặt lại, Kho Sách Nói có thể thực hiện thêm một cuốn sách mới để mọi người cùng nhau hưởng lợi. Được như vậy thì nhất định nhân dân ta khai trí, đất nước ta hùng cường, sánh vai với các nước khác trên đà phát triển của lịch sử nhân loại, không phụ lòng mong mỏi và công ơn trời biển của Bác Hồ kính yêu vĩ đại. Đời người sống chẳng bao lâu, thoảng một cái thấy đã 10 năm, thoảng một cái tóc đã bạc màu, phủ du, ngắn ngủi, vô thường. Đời là biển khổ, cảnh đau thương, mê đắm làm chi giấc mộng trường. Danh lợi thế quyền như bọt nước, tiền tài vật chất tựa xa. Nguyên tắc chữa trị khi bệnh nhân tiểu đường bị ngộ độc axit ketonic là điều chỉnh tình trạng chuyển hóa nội tiết hỗn loạn, loại trừ bệnh cảm, ngăn chặn các biến chứng cùng phát sinh, giảm bớt tỷ lệ tử vong. Cụ thể gồm một số điểm sau. 1. Chữa trị bằng insulin liều lượng nhỏ nhằm điều tiết tình trạng hỗn loạn nội tiết. Cần chú ý việc hạ đường huyết không được quá nóng vội để tránh xảy ra phù nề não. 2. Tìm ra nguyên nhân rồi tiến hành chữa trị đúng đối tượng. Ví dụ do viêm nhiễm gây ra thì nuôi cấy vi khuẩn và thí nghiệm mẫn cảm thuốc để chọn đúng loại kháng sinh cần thiết. Ở người bệnh cao tuổi thì rất có thể do tắc nghẽn cơ tim dẫn đến nhiễm độc axit ketonic. Do đó cần kiểm tra phát hiện kịp thời. Ví dụ điện tâm đồ trạng thái động, sơ đồ enzyme cơ tim, nếu phát hiện sớm, tích cực cấp cứu thì giảm được tỷ lệ tử vong. 3. Bổ sung dịch thể căn cứ vào lượng thất thoát trong vòng 24 giờ cũng như tình trạng mất nước để bổ sung dịch thể, nhằm hồi phục lượng tuần hoàn máu và dịch thể bên trong bên ngoài tế bào. Mặt khác, điều chỉnh tình hình rối loạn chất điện giải. 4.
tích cực đối phó xử lý các chứng bệnh cùng xảy ra, ví dụ ngất xỉu, loạn nhịp tim, tràn dịch phổi, suy thận cấp tính, tắc mạch máu sâu. Đó thường là những nguyên nhân dẫn đến tử vong, do vậy kiểm tra xử lý nhanh là rất quan trọng. 5. Nếu bệnh nhân tuổi già bị hôn mê do tăng áp lực thẩm thấu, bị mất nước nghiêm trọng, bị ngất xỉu, thì dùng liều lượng nhỏ heparin vào khoảng 1mg trên kg, pha vào 500ml nước muối để tiếp tĩnh mạch, mỗi lần khoảng 4 đến 6 giờ để phòng ngừa tắc mạch máu. 152. Cách phòng ngừa ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường. Ngộ độc axit ketonic có thể phòng ngừa được, trong khi chữa trị bệnh tiểu đường cần kết hợp tuyên truyền kiến thức vệ sinh y tế cho bệnh nhân nhằm làm cho người bệnh cũng như gia đình nắm được kiến thức về ngộ độc axit ketonic cũng như cách phòng chống. Đối với bệnh nhân tiểu đường được chữa trị bằng insulin, nhất là dạng bệnh nhân tuyếp 1, phải triệt để chấp hành chế độ chữa trị insulin, không tùy tiện ngừng thuốc hoặc giảm liều lượng. Đối với bệnh nhân tiểu đường tuyếp 2, cần đề phòng cảnh giác thường xuyên đối với tất cả các nguyên nhân có thể dẫn đến nhiễm độc toan, nhất là bị sốc hay viêm nhiễm. Ngoài ra, khi bệnh nhân tiểu đường được tiến hành mổ ngoại khoa hoặc bị viêm nhiễm nặng hay phát sinh tắc nghẽn cơ tim, thì trước đó có uống thuốc dạng hạ đường phải chuyển sang sử dụng insulin để phòng tránh nhiễm độc axit. Tóm lại, khi bệnh nhân tiểu đường phát sinh các bệnh kèm theo cấp tính thì nên kịp thời tìm đến bác sĩ để chẩn đoán và chữa trị. Nếu bệnh nhân học được cách tự đo hàm lượng đường, nắm được diễn biến bệnh tình của bản thân, hễ phát hiện thấy hàm lượng đường trong nước tiểu tăng cao, người mệt mỏi khác thường thì phải tích cực tìm ra nguyên nhân để kịp thời xử lý. Còn cần chú ý không được ăn quá nhiều thịt mỡ hoặc những thực phẩm nhiều mỡ, đó là cách tránh xảy ra nhiễm độc axit ketonic. 153. Những điểm cơ bản trong chữa trị hôn mê tăng áp lực thẩm thấu. 1. Nhanh chóng bù dung dịch để tăng dung lượng máu, điều chỉnh hiện tượng tăng áp lực, nhưng cần chú ý đối với bệnh nhân cao tuổi và bệnh nhân có chứng mạch vành thì không được bù dung dịch quá nhanh quá nhiều, tránh xảy ra tràn dịch phổi và tràn dịch não. Ngoài ra, cần đề phòng trong quá trình chữa trị có thể xảy ra ngất xỉu do tụt đường huyết. 2. Bù kali rất có thể hàm lượng kali trong máu bệnh nhân không đến nỗi quá thấp, nhưng hễ xảy ra mất nước thì nhất thiết phải bù kali và bù dung dịch. Khi bù kali, cần theo dõi tình hình đi đái của bệnh nhân, nếu thấy đái ít, bí đái, suy chức năng thận thì phải ngưng bù kali. 3. Nên dùng liều lượng nhỏ insulin để điều tiết hàm lượng đường máu cao. Trong quá trình sử dụng insulin, không được sử dụng liều lượng quá lớn đề phòng đường huyết hạ quá nhanh, quá nhiều gây ra phù não. 4. Khi chữa trị, chặn nguyên nhân phát sinh và chứng bệnh kèm theo, cần tiến hành giám sát chặt chẽ phát hiện biến chứng để đảm bảo hiệu quả. 154. Cách phòng ngừa hôn mê tăng áp lực thẩm thấu. Tỷ lệ phát sinh hôn mê tăng áp lực thẩm thấu ở bệnh nhân tiểu đường cao tuổi khá cao, tỷ lệ tử vong cao nên được coi là mối đe dọa đối với tính mạng của bệnh nhân tiểu đường cao tuổi. Do vậy, cần được phát hiện và điều trị sớm, biện pháp phòng chống cụ thể như sau. 1. Phát hiện sớm bệnh tiểu đường và tích cực khống chế bệnh tiểu đường, kiểm tra định kỳ đối với đường huyết, chú ý kiểm soát ăn uống chớ để béo phì. 2. Ngăn chặn các nguyên nhân có thể dẫn đến mất nước, ví dụ viêm nhiễm, sốt cao, nôn mửa, bỏng, ngộ. Xảy ra các trường hợp trên thì phải tích cực chữa chạy. 3. Nếu như có bệnh cùng phát sinh là viêm dạ dày ruột cấp tính thì nên giảm bớt liều lượng thuốc chữa tiểu đường, kịp thời kiểm tra hàm lượng đường trong máu và trong nước tiểu. 4. Uống thuốc hạ đường huyết vào ban đêm cần hết sức thận trọng, vì phản ứng hạ đường huyết hay xảy ra nhất vào lúc đêm khuya hoặc tờ mờ sáng. 5. Chữa trị cho bệnh nhân tiểu đường cao tuổi nên thiên về khống chế ăn uống và uống thuốc hạ đường huyết, cố gắng tránh dùng insulin. 6. Với người bệnh tiểu đường mà chức năng gan thận đã bị tổn thương thì cần chú ý đến khả năng thuốc hạ đường có thể bị tích tụ lại trong cơ thể, gây ra hạ đường huyết. 7. Khi cần thiết phải dùng thuốc chẹn thì tốt nhất nên dùng loại thuốc chẹn như Midosinal. Ghi chú, dịch phiên âm theo tiếng Trung của chữ Mỹ Đa Tâm An, chứ không nên dùng loại Boranolol, thường hay gây nhiều tác dụng phụ, góp phần tăng thêm mối nguy hiểm hạ đường huyết. 8. Chỉ tiêu hàm lượng đường máu của bệnh nhân tiểu đường cao tuổi nên nới rộng một cách hợp lý. Định lượng đường niệu trong 24 giờ từ 10 đến 20 g, đường huyết 2 giờ sau bữa ăn là 11 mmol trên lít, nhằm phòng tránh xảy ra tụt đường huyết. Có sách nói vừa giới thiệu đến các bạn nội dung của chương 5, phòng chữa các chứng bệnh cùng phát sinh theo bệnh tiểu đường.